Chào các khán giả thân yêu của Thế giới hôm nay. Như mọi người đã biết rồi đấy, không phải tất cả những người giàu có đều có điểm xuất phát giống nhau. Có người thì giàu từ trong trứng giàu ra, nhưng cũng có những tấm gương làm giàu từ hai bàn tay trắng, khiến nhiều người ngưỡng mộ. Và ít ai biết rằng, để có được khối tài sản khổng lồ như bây giờ, nhiều đại gia Việt phải trải qua sự khởi đầu hết sức gian nan, vất vả, thậm chí là nghèo khó. Vậy chúng tôi đề cập đến nội dung này, các bạn đã nghĩ đến những tỷ phú nào của đất nước chúng ta? Nếu các bạn đang có rất nhiều những câu hỏi trong đầu về họ là ai, họ đã làm cách nào để vươn lên, tất cả đều sẽ được giải đáp trong video 7 tỷ phú Việt Nam xuất thân từ lao động nghèo đáng ngưỡng mộ nhất. Bạn còn chần chừ gì mà không cùng chúng tôi tìm hiểu ngay bây giờ? 7 tỷ phú Việt Nam xuất thân từ lao động nghèo đáng ngưỡng mộ nhất. 7. Đoàn Nguyên Đức. Một cái tên không hề xa lạ với những ai là fan hâm mộ nền bóng đá nước nhà. Nhưng liệu các bạn đã biết hay chưa, ông chủ tập đoàn Hoàng Anh Gia Lai, Đoàn Nguyên Đức đã đi lên sau bao tháng ngày vất vả. Sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo, mẹ ông tần tảo làm ruộng, nuôi 9 anh em ăn học. Công việc hàng ngày của ông Đức sau thời gian học là chăn trâu. 10 năm dắt trâu ra đồng, kéo cây, xẻ đất. Ông chỉ có tâm nguyện duy nhất là học thật giỏi, đậu đại học và có một cái nghề để thoát khỏi cuộc sống bần hàng. Thế nhưng cả 4 lần đi thi đại học, Bầu Đức đều không đạt kết quả như ý muốn. Không đạt được ước nguyện bằng con đường học vấn, Bầu Đức chọn con đường khởi nghiệp riêng, không qua trường học mà bằng trường đời. 22 tuổi, không tiền, không nghề nghiệp, nhưng nuôi khát vọng làm giàu, ông Đức đã làm đủ mọi nghề để nuôi sống bản thân, tích góp kinh nghiệm và tìm lối đi riêng. Sau một thời gian làm thuê, năm 1990, ông mở phân xưởng nhỏ chuyên đóng bàn ghế cho học sinh tại quê nhà. Ông tự tay làm ra sản phẩm đầu tiên là chiếc bàn cho học sinh. Sau đó, ông mở rộng hoạt động kinh doanh, sang sản xuất đồ nội thất, rồi nhiều lĩnh vực khác, để hình thành nên tập đoàn Hoàng Anh Gia Lai hùng mạnh ngày nay. 6. Trịnh Văn Quyết. Xuất phát điểm không được suôn sẻ cho lắm, nhưng ông Quyết vẫn tạo nên những thành công nhất định từ hai bàn tay trắng. Sinh năm 1975 tại một gia đình công chức nghèo ở Vĩnh Phúc. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, ông Trịnh Văn Quyết vào thành phố Hồ Chí Minh học sửa chữa điện tử và nuôi ước mơ vào đại học. Năm 1996, chàng trai nghèo quê Vĩnh Phúc liền một lúc nhận giấy báo trúng tuyển vào 3 trường đại học. Ông quyết định chọn Đại học Luật Hà Nội để theo học. Hoàn cảnh khi ấy khó khăn tới mức, ông Quyết từng chia sẻ: "Khi còn là sinh viên, tôi thậm chí còn không thể mua nổi một chiếc xe đạp." Ngay từ những ngày còn ngồi trên ghế nhà trường, thay vì như bao sinh viên khác, Trịnh Văn Quyết đã mở văn phòng gia sư riêng và kinh doanh điện thoại. Việc này giúp ông vừa thỏa mãn đam mê kinh doanh, vừa có thêm thu nhập để nuôi các em mình. Đến nay, khi đã trở thành tỷ phú của Việt Nam, ông vẫn giữ một chiếc điện thoại cũ trong nhà để nhắc nhở mình những ngày tháng khốn khó ngày trước đã trải qua. Ông từng chia sẻ: "Tôi mất những năm tháng tuổi trẻ ít sôi nổi và yêu đương. Những năm tháng đó là để tích lũy kinh nghiệm và kinh doanh. Chính vì điều đó mà chúng ta có được một tỷ phú với các quyết sách đầu tư đầy máu lửa như tòa nhà FLC Landmark Tower, khu nghỉ dưỡng FLC Sầm Sơn hay hãng hàng không Tre Việt Bamboo Airways." 5. Nguyễn Thị Liễu. Nữ đại gia người Hà Tĩnh, Nguyễn Thị Liễu được biết đến là một doanh nhân thành đạt và tài giỏi với khối tài sản khổng lồ. Nhưng ai biết rằng, nữ đại gia phố núi này có một tuổi thơ nghèo khó, phải lăn lộn kiếm sống ngay từ rất nhỏ. Nhạy bén với việc kinh doanh và có máu liều, bà nhanh chóng trở thành một nữ thương gia có tiếng trong việc buôn bán đa ngành, liên quốc gia. Năm 1995, bà sang Thái Lan cùng bạn bè kinh doanh bất động sản, rồi mở rộng thị trường sang Malaysia, Singapore, tập trung đầu tư vào xây dựng công trình, khách sạn. Sau đó, bà nhập quần áo Trung Quốc để bán vào các thị trường các nước Áo, Đức, Tiệp. Mua các đồ điện máy móc đã qua sử dụng bán sang Thái Lan và xuất khẩu gạo từ Thái Lan sang Nigeria. Hiện tại, nữ đại gia này kinh doanh khoáng sản và kim loại quý. Bà đang đầu tư vào rất nhiều mỏ khai khoáng đất hiếm ở Campuchia, Lào và Việt Nam để xuất khẩu sang các thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc. Tuy nhiên, cái tên Nguyễn Thị Liễu được đặc biệt chú ý đến sau đám cưới khủng của con trai bà, tiêu tốn hơn 20 tỷ đồng, với sự góp mặt của gần 4.000 người, trong đó có cả những ca sĩ hàng đầu Việt Nam như Đàm Vĩnh Hưng, Phi Nhung, Mạnh Quỳnh, Quang Lê, v.v. và hàng loạt siêu xe đình đám. Ngoài ra, bà còn được biết đến với hành động chơi ngông khi mạnh tay đập bỏ biệt thự trị giá hàng trăm tỷ đồng để xây lại cho hợp phong thủy. 4. Đặng Lê Nguyên Vũ. Khi nhắc đến Đặng Lê Nguyên Vũ, người ta không thể không thán phục tầm nhìn của ông. Mỗi chiến lược kinh doanh mà ông đề xuất, thực hiện đều có tầm nhìn rộng và tinh tế. Nếu như vào khối tài sản hiện giờ, bạn sẽ chẳng bao giờ biết đến vua cà phê Việt là có xuất thân từ một gia đình nông dân chính hiệu. Tuổi thơ đi học của ông là những ngày bẻ ngô, chăm lợn và giúp mẹ đóng gạch.
Tuy nhiên là một học sinh giỏi, năm 1990, dù nghèo nhưng ông Vũ vẫn thi đỗ Đại học Y Tây Nguyên. Vừa đi học, ông vừa làm thêm kiếm sống. Nhưng khi đang học năm thứ 3, Trân nhận ra mình không muốn trở thành bác sĩ. Ông bỏ học và tìm đến với cà phê. Đến năm 1996, ông Vũ quyết tâm thay đổi cuộc đời của mình bằng con đường kinh doanh. Ông vay mượn khắp nơi để mở một tiệm cà phê chỉ vỏn vẹn hơn 2 mét vuông. Ở đây chuyên rang, xay cà phê cho các tiệm cà phê khác. Ít ai có thể ngờ, thương hiệu cà phê bé nhỏ đã dần trở nên lớn mạnh, đến khó tin trong tương lai. Năm 2012, ông Vũ được tạp chí National Geographic Traveler vinh danh là vua cà phê Việt. Bên cạnh đó, thương hiệu cà phê Trung Nguyên khi xưa cũng trở thành thương hiệu số 1 Việt Nam. Không chỉ dừng lại ở đó, Trung Nguyên ngày càng vươn mình ra thế giới, đưa Việt Nam vào top những quốc gia dẫn đầu lĩnh vực cà phê. 3. Trịnh Thế Đức. Đây là tấm gương về một tỷ phú trẻ của Việt Nam, đáng để cho chúng ta học tập bởi nghị lực vươn lên làm giàu từ con số 0. Năm 2000, sau khi xuất ngũ trở về quê hương, doanh nhân Trịnh Thế Đức bắt đầu bước vào con đường tìm cách vươn lên làm giàu. Từ một anh công nhân làm thuê trong nhà xưởng điện lạnh, một mảnh đất cắm dùi cũng không có, nhưng bằng sự chịu khó, bản chất thông minh, khát vọng làm giàu và vượt qua chính mình, chàng thanh niên trẻ của đất Hưng Yên còn nhiều nghèo khó đã từng bước vươn lên làm chủ công nghệ, trở thành giám đốc công ty điện lạnh Việt Đức, một doanh nghiệp điện lạnh lớn tại Hà Nội, mang đến công ăn việc làm ổn định cho nhiều lao động. Chia sẻ bí quyết thành công, Đức cho hay, để có tên tuổi, để trụ vững trên thương trường, một trong những nguyên tắc nghề nghiệp sống còn là doanh nghiệp phải giữ được chữ tín và luôn đảm bảo yếu tố khách hàng là thượng đế. Tuy tuổi đời còn khá trẻ so với các doanh nhân thành đạt khác, thế nhưng qua dáng người, khuôn mặt, ánh mắt dặm trường của anh, dễ hiểu rằng để thành đạt và có cơ ngơi bạc tỷ như ngày hôm nay, anh đã trải qua không ít những sóng gió thương trường. Nhưng chính những điều ấy lại khiến bất kỳ ai cũng phải ngưỡng mộ và nể phục. Hai, Mã Đào Ngọc Bích. Không may mắn được thừa kế những gia sản kết xù hay là con cháu trong những gia đình danh giá, Mã Đào Ngọc Bích là một trong số ít những tỷ phú là nữ của Việt Nam làm giàu từ hai bàn tay trắng. Sinh ra trong một gia đình hoàn cảnh vô cùng khó khăn, đông anh chị em nên Ngọc Bích không có đủ điều kiện để học đại học. Năm 1997, Mã Đào Ngọc Bích rời quê hương Sóc Trăng, cùng chị gái lên thành phố Hồ Chí Minh làm tại các tiệm chăm sóc sắc đẹp. Sau 10 năm vừa làm vừa học, tích cóp kinh nghiệm, Mã Đào Ngọc Bích quyết định lập nghiệp với số vốn dành dụm và vay mượn. Chặng đường 10 năm không hề dễ dàng với một doanh nghiệp, đặc biệt dưới bàn tay lãnh đạo của một người phụ nữ xuất thân từ lao động nghèo. Điều đó càng đáng khâm phục hơn. Khởi nghiệp tự thân, doanh nhân Mã Đào Ngọc Bích gặp không ít khó khăn bởi nguồn kinh phí hạn hẹp cùng sự cạnh tranh của ngành thẩm mỹ lúc bấy giờ. Nhưng bằng sự cố gắng và đam mê mãnh liệt, chị không để đôi chân mình chùn bước dù chỉ một nhịp. Theo chị, dù vấp ngã cũng phải lau nước mắt đứng lên đi tiếp, để rồi thành công tiếp nối thành công. Mã Đào Ngọc Bích giữ cương vị là tổng giám đốc công ty Angel Beauty, sở hữu viện chăm sóc da Angel Beauty, dược mỹ phẩm Skin Doctor. Cô nàng được vinh danh là một trong những nữ doanh nhân Việt Nam xuất sắc trong năm 2013. 1. Phạm Nhật Vượng. Đối với người dân Việt Nam, tên gọi Vingroup không còn là quá xa lạ. Cũng từ đó, tiếng tăm của tỷ phú Phạm Nhật Vượng cũng được nhiều người biết đến hơn. Mặc dù vậy, không phải ai cũng biết đến xuất thân trước đây của ông rất bình thường. Thế nhưng ông đã làm nên điều phi thường mà không ai tin người Việt Nam có thể làm được. Quê gốc ở Hà Tĩnh, nhưng Phạm Nhật Vượng được sinh ra và lớn lên tại Hà Nội. Dù không trưởng thành trên mảnh đất miền Trung đầy nắng gió, nhưng ông Vượng vẫn được nuôi dưỡng bằng truyền thống hiếu học của làng quê nghèo. Bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời của ông có thể nói đến là khi đỗ Đại học Mỏ Địa chất Hà Nội, đặc biệt hơn khi ông nhận được học bổng du học ở Nga. Từ một cậu sinh viên, ông Vượng bắt đầu con đường kinh doanh của mình gắn liền với thương hiệu mì gói Mivina, sau đó là các sản phẩm khác như bột canh, các sản phẩm gia vị, đồ ăn nhanh v.v. Để rồi sau cùng, tập đoàn Vingroup như hiện nay. Đối với các lĩnh vực đầu tư bất động sản, xây dựng, du lịch, hệ thống bán lẻ, sản xuất ô tô, làm từ thiện v.v. Phạm Nhật Vượng được ví là Donald Trump Việt Nam. Ông là tỷ phú Việt Nam đầu tiên lọt vào danh sách do Forbes công bố. Tổng giá trị tài sản của ông theo thống kê của Forbes năm 2019 là 7,6 tỷ đô la Mỹ và là người giàu nhất Việt Nam. Tấm gương tỷ phú nào làm cho bạn ngưỡng mộ nhất? Điều gì ở họ làm cho bạn ấn tượng và muốn học tập theo? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về những tỷ phú mà chúng tôi vừa giới thiệu trong phần bình luận nhé! Hãy like và share video nếu bạn thích nội dung hôm nay. Đừng quên follow kênh để là người đầu tiên xem những video mới nhất của thế giới hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại!